Hoắc Vũ Hạo rơi vào tình thế ngàn cân treo sợi tóc sau trò chơi của Long Tiêu Dao, liệu phép màu nào có thể cứu vãn? Trong khi đó, tại Nhật Nguyệt Đế Quốc, Từ Thiên Nhiên chính thức lộ rõ bộ mặt tàn nhẫn nhất khi ép Quất Tử phải thực hiện một nhiệm vụ chấn động để bảo vệ ngai vàng. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Chúng mình đi ngay vào những diễn biến cực căng của tập 135 Tuyệt Thế Đường Môn nhé. Ở cuối tập trước, sau 9 đao với 18 lỗ thủng trên thân thì Hoắc Vũ Hạo đã hoàn toàn ngất lịm. Đường Vũ Đồng giờ đây cũng chính thức phá vỡ được phong ấn ký ức mà Đường Tam đã thiết lập. Những mảnh vỡ ký ức không ngừng ùa về khiến đầu của Đường Vũ Đồng như nổ tung. Chỉ trong nháy mắt, nàng cũng ngã xuống vì không thể chịu nổi được nữa. Lúc bấy giờ, Long Tiêu Dao mới tiến lại gần, lão thi triển thủ đoạn thông thiên, ấn tay lên ngực Hoắc Vũ Hạo, từng tia khí lưu màu đen không ngừng cưỡng ép rút ra khỏi 9 đao 18 động, khiến vết thương từ từ khép miệng và hiện ra sắc hồng. Nhìn thân thể tàn tạ của Hoắc Vũ Hạo, cực hạn đấu la Long Tiêu Dao không khỏi cảm thán: "Ai, thực ra mà nói, lão phu vừa rồi cũng bị ngươi cảm động, đều có chút không xuống tay được, chỉ là mục ăn giao phó, ta lại nhất định phải hoàn thành." Vừa nói, lão vừa xoay chuyển thân thể Hoắc Vũ Hạo để dược lực long đan lan tỏa, kim quang bắt đầu nhu hòa bao phủ toàn thân hắn. Trước khi rời đi, Long Tiêu Dao quay qua nhìn Đường Vũ Đồng đang hôn mê bên cạnh, rồi mỉm cười đầy đắc ý. Sau đó ông lắc đầu nói: "Tiểu tử ngốc, trên thế giới này trừ phi là song bào thai, nếu không lại thế nào có nhiều người giống nhau đến thế a? Cũng sẽ không còn có đầu tam nhãn kim nghê thứ hai. Trách nhiệm đối kháng Thánh Linh giáo liền giao cho ngươi. Tiểu gia hỏa, ngươi cần phải cố lên a." Chuyển sang một diễn biến khác tại Hoàng cung Minh Đô của Đế quốc Nhật Nguyệt, Từ Thiên Nhiên ngồi trên ngai vàng, xá miễn tội thất bại cho Quất Tử tại cực Bắc chi địa, thậm chí còn hứa hẹn sẽ để nàng thống lĩnh đại quân tiêu diệt hồn thú sau khi nhất thống đại lục. Tuy nhiên, không khí đột ngột trở nên quỷ dị khi Từ Thiên Nhiên tâm sự với nàng rằng các đại thần đang ép hắn lập hoàng chữ. Hắn cay đắng thừa nhận với Quất Tử về thương thế năm xưa, khiến bản thân mất đi khả năng duy trì nói giống. Nói đến đây, hắn giả bộ đau thương rồi thốt lên: "Tâm tư của trẫm duy trì mình nàng thấu, nàng bảo trẫm phải lập hoàng chữ thế nào đây?" Để che mắt thiên hạ và củng cố ngai vàng, Từ Thiên Nhiên vạch ra một kế hoạch tàn độc đến rợn người. Hắn ép Quất Tử phải cấy ghép hạt giống từ một người em họ xa có huyết thống hoàng gia nhưng địa vị thấp kém, sau đó xử đẹp kẻ kia để diệt khẩu. Nói đến đây, Từ Thiên Nhiên lạnh lùng ra lệnh: "Nàng đem nó sinh ra, hài tử đó chính là người thừa kế tương lai của trẫm." Sau đó, nàng từ trên người hắn lấy ra hạt giống, trồng vào cơ thể bản thân, sau đó diệt trừ hắn. Quất Tử kinh hoàng tột độ, quỳ rạp xuống van xin: "Không, bệ hạ không thể, ta sao có thể sinh hài tử của người khác, ta là Quất Tử của ngài, chỉ có thể là Quất Tử của ngài." Nhưng Từ Thiên Nhiên vẫn lạnh lùng chốt hạ: "Tốt, liền quyết định như vậy, trẫm nói qua, nàng sinh hạ hài tử, trẫm sẽ coi như con đẻ, cũng chỉ có trẫm mới có tư cách làm phụ thân của hắn." Nghe vậy, Quất Tử đánh nuốt nước mắt tuân mệnh, nhưng khi bước ra khỏi cửa, sâu trong mắt nàng lóe lên một tia lạnh ý thấu xương, trong miệng gằn giọng nói: "Từ Thiên Nhiên a Từ Thiên Nhiên, ta lại làm sao không biết, vô luận lúc nào ta cũng là công cụ của ngươi mà thôi." 7 ngày sau, Hoắc Vũ Hạo tỉnh lại tại Đường Môn, hắn kinh ngạc phát hiện toàn thân không những lành lặn mà hồn lực còn cuộn trào như sóng dữ, mơ hồ chạm đến bình cảnh mới. Sau khi biết mình được Đường Vũ Đồng đưa về, hắn lập tức tìm gặp đại sư huynh Bối Bối và lấy ra khối băng phong ấn tên là Hồn sư Trử Diễm Vĩ bắt được trước đó. Để moi tin tức, Hoắc Vũ Hạo thi triển Đệ Tam Vũ Hồn Vong Linh Pháp Sư, kết hợp hồn kỹ mô phỏng tạo ra khí tức phong hào đấu la, giả danh người của cung phụng Đường để tra khảo. Dưới áp lực của khống hồn chi hỏa thiêu đốt linh hồn, Trử Diễm Vĩ bị thôi miên và khai ra bí mật động trời. Hai vị thánh nữ, một vị ở tiền tuyến, một vị khác dường như có chuyện gì, nghe nói là lưu ở tổng bộ bị giam giữ. Tên giao hỏa này tiết lộ thêm, vị thánh nữ bị giam đang có dấu hiệu tâm hỏa bất ổn. Tuy nhiên, ngay khi Hoắc Vũ Hạo gặng hỏi vị trí tổng bộ, một cấm chế nguyền rủa trong người tên tà hồn sư bị kích hoạt. Cơ thể hắn bành trướng dữ dội, một luồng năng lượng hủy diệt trực chờ bùng phát. Trong tích tắc ngàn cân treo sợi tóc, Hoắc Vũ Hạo hét lớn: "Không tốt!" Lập tức chuyển sang vũ hồn băng bích đế hoàng hạt. Hắn tung ra hồn lực cực hạn băng, cưỡng ép phong tỏa toàn bộ khu nổ và luồng khí độc vào một quả cầu băng khổng lồ, rồi thu vào nhận chứa đồ, cứu cả nhóm một bàn thua trông thấy. Tiếng nổ kinh động toàn bộ Đường Môn, khiến từ Tam Thạch, Giang Nam Nam, Tiêu Tiêu và Hòa Thái Đầu đều hốt hoảng chạy tới. Biết được manh mối Đường Nhã đang ở tiền tuyến và Mã Tiểu Đào đang nguy kịch, Sử Lai Khắc thất quái sục sôi ý chí chiến đấu. Bối Bối đau khổ giằng xé giữa tình riêng và lợi ích tông môn, nhưng Hoắc Vũ Hạo đã thay mặt mọi người chém đinh chặt sắt khẳng định: "Đại sư huynh, đừng nói, nếu như không phải bởi vì Tiểu Nhã lão sư, căn bản liền sẽ không có Đường Môn chúng ta, nhất định phải đem Tiểu Nhã lão sư cứu trở về." Trước sự kiên định đồng lòng của các sư đệ sư muội, Bối Bối gạt đi sự do dự, ánh mắt trở nên quyết đoán. Hắn nhìn mọi người và kiên nghị nói: "Sự tình can hệ trọng đại, mọi người đi trước làm việc, ta đi xin phép Huyền lão một chút, xem ý kiến của ông ấy thế nào." Không ngờ, Huyền lão không chỉ gật đầu đồng ý mà còn quyết định chơi lớn, phái hẳn hai vị siêu cấp đấu la là Ngôn Thiểu Triết và Tống lão đi theo bảo kê. Sự hỗ trợ khủng khiếp này khiến Bối Bối mừng rỡ như mở cờ trong bụng. Tuy nhiên, có một chút tiếc nuối khi Đường Vũ Đồng đã cáo bận bế quan, nàng từ chối gặp mặt bất kỳ ai để sắp xếp lại những mảnh vỡ ký ức hỗn loạn. Ngay khi Hoắc Vũ Hạo trở về phòng và tiến vào tinh thần hải, thì Tuyết Đế lập tức nói cho hắn biết, Long Tiêu Dao không hề muốn ra tay với hắn, mà đánh hắn thập tử nhất sinh là để ép cơ thể hắn đủ điều kiện hấp thụ được
long đan. Bảo vật này giúp hắn cải tạo xương cốt và là cơ sở để ngưng tụ hồn hạch thứ hai, tạo vốn liếng đối đầu với Đế Thiên sau này. Kế đến, Vũ Hạo đi tìm Băng Hùng Vương đang mải chơi ở một bờ sông. Dù Tuyết Đế khuyên hắn dung hợp ngay để tăng vọt cấp độ, nhưng Vũ Hạo lại từ chối. Hắn toan tính rằng giữ Tiểu Bạch ở trạng thái độc lập sẽ giúp ích nhiều hơn trong việc đối phó trinh sát địch ở tiền tuyến. Chốt lại kế hoạch, hắn dẫn theo Tiểu Bạch về Đường Môn, sẵn sàng xuất chinh. Đến đây thì cũng hết tập 135 Tuyệt Thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.